Hello, guys. Today we are going to read the book How a Fire Engine Works from Osborne. Một liệt cái này ra không? Cái này không mở được, cái này thì mở được. Đó, đây là cái xe đóng cửa này. Lúc nào có chuông thì xe sẽ mở cửa và chạy ra khỏi kho. Đấy, xe đang ra đây rồi. Mẹ hỏi Chi nhá, hình gì đây? Cái này là cái gì đấy? Mặt trăng hình gì đấy? Cái gì? Đấy là con chim, bóng của con chim màu đen. Bóng của con chim màu đen à? Bởi vì lúc này là buổi tối rồi. Của tôi con chim bay. Bây giờ chúng ta đọc sách từ đầu nhé. Okay. It's the start of the day at the fire station. And there's lots to do. Và cái này là Peep gì? inside to see what's going on. Con thả. Đây là con mở cửa ra này, mở cửa sổ ra thì sẽ thấy các phòng này. Cô này đang làm gì? Cô đang đọc truyện. Đọc truyện, reading. The firefighters are busy planning. Các chú này đang làm gì? Chú này đã ăn cơm. Đúng rồi, ăn sáng. Sáng. Đúng rồi, con mở bên kia ra. Em đang làm gì vậy? Bạn ấy đang cầm cái thìa đúng không? Em đang làm gì? Để ăn sáng đấy. Em đó là cô mà. Cô ăn. Cô tóc màu vàng đấy. Cô ăn màu vàng. Em đâu? Baby á. Chỗ này dành cho người lớn thôi. Mũi. Ok, mày lau mũi cho con. Con lật trang bên kia đi. Con xì không? Rồi. Con lật trang bên kia đi. Mình đọc nốt nào. Con uống sữa à? Ok. Thế có đọc sách nữa không? Không à? Vừa đọc sữa vừa đọc sách à? Ok, con nằm đây. Sữa của con này. Thế mình cùng nhau đọc sách và uống sữa nhé. Thế chị mẹ đọc cho chim nhé. Đây. It's the start of the day at the fire station and there's lots to do. Peep inside to see what's going on. Let's peep inside. Ooh. The firefighters are busy planning. These guys are planning. And then on this side, they do exercising. They're running on the treadmills and pushing on the push machine. All right? Some of them are learning. And the rest of them are cleaning the fire engine. Con chỉ cho mẹ fire engine là cái gì? Fire engine là fire truck đó. Ở đây là fire truck ở đâu nhỉ? Đúng rồi, trong sách này họ gọi là fire engine. Okay, that's in the very early morning. Mặt trời ở đâu con? Đúng rồi, mặt trời là buổi sáng đấy. Buổi sáng là mọi người làm các việc như thế nhé. The fire engines need to be ready for an emergency. Peep inside this one to check it has everything it needs. First, the ladders are in place. Ladders. Ok, mẹ hỏi chị nhá, ladders là cái gì? Là cái gì? Ladders. Là cái này là cái gì nhỉ? Thang. Đúng rồi, ladders. Rồi. And in the cabin. Who is this? It's the driver, right? And he is pushing the horn. It goes Nino, Nino. And that's the siren. The siren's working. That's the siren's working. And then here at the back, there's a lady here. She's holding, what is it? It's a helmet. Here's a spare helmet. Helmet là cái mũ bảo hiểm, con ạ, mũ bảo hộ. Bảo hiểm, helmet. Okay, at the back, the trunk. We have a first aid kit. You see the cross here? Cái cộng này, dấu cộng này chúng ta thấy trên xe gì nhỉ? Amber, đúng không? Trên ambulance.
bởi vì nó là aid kit. A first aid kit. Here, whose is this to spray out water? Whose is this to spray out water? Vòi nước để xịt nước. Tools to get into buildings. Tools to get into buildings. Các công cụ để vào trong các tòa nhà. Con thấy ở đây có cái gì này? Có cái kềm nhổ xăng đây này. Cái dao này. Có cả một cái axe là cái rìu này, to chưa? Ok. Các cô chú này hay lắm, có một cái trục ở đây. Mẹ đối trên cái trục này để làm gì? Nó giống như cái trục ở khu vui chơi ấy, để cho con trượt từ trên xuống đấy. Whoa, the alarm's ringing. There's a fire to put out. The ring, the ring, the ring, the ring. Yeah? The firefighters need to get ready fast. Can you help? It's time to go. Đây, cô đang mặc áo, còn chú đang mặc quần này. Bây giờ mình giúp chú làm thế nào? Đấy, mình lật lên là chú đã mặc xong quần rồi. Mình lật sang là cô đã mặc xong áo rồi. Mặc xong rồi thì cô chú đi đâu nhỉ? Cô chú lên xe. It's time to go. Cô chú lên xe. Đi trên đường rất là đông luôn. Con thấy chưa? Đây là xe buýt. Đây là xe fire engine này. Fire engine. Nina, Nina. On the road, everyone can hear the fire engines coming. So they school bus này, car này, what do? They get out of the way to let the engines zoom past. They get out of the way, okay? Họ tránh đường. Out of the way. Okay, here they've found a fire. The firefighters get to work. One unrolls the hose. He is unrolling the hose and sprays water all over the flames. We have the flames here, and he sprays water all over it. To put out the fire, the truck pumps up water from a pipe under the ground. It goes up the blue hoses and out of the red one, and out of the red one. There's a lot of smoke coming from the fire. These are the smoke. There's a lot of smoke coming from the fire. So the firefighters put on mask. What did they put on? A mask that gives them fresh air to breathe. They run into the building, bending down. It's less hot and smoky close to the ground. It's a dog. Let's get you to safety. Where is the dog? Where is the dog? Okay, the dog is there. Who are the firefighters? Firefighter là ai, con chỉ cho mẹ nào. Con không gỡ được đâu. Đấy, con lật thôi, con không gỡ ra đâu. Đúng rồi. Cái này là gỡ chứ hả? Cái này là đeo khẩu trang vào. Cái này là chưa đeo khẩu trang. Đấy. Cái này là đeo khẩu trang á. Đúng rồi. Bắt đầu đeo khẩu trang. Dí cho an toàn. Thấy con lật lại đi để ta lật sang trang tiếp theo. Thầy đi. Cô chú vào cứu ai nhỉ? Cứu mọi người. Cứu mọi người à? Cứu ai đây? Who's inside? Cứu ai nhỉ? Cứu con chó. Đúng rồi, cứu bạn chó con. Bạn chó con là con bác. It's the big ladder's turn to help. The ladder slides out. Con slide the ladder out cho mẹ nào. Con lượt, con trượt cái ladder đi. Con trượt thế nào nhỉ? Nhẹ tay. Đây, thấy chưa? Mẹ bảo đến lúc nãy cái ladder là từ đây đến đây thôi đúng không? Mà con lật một cái thì ladder từ đâu đến đâu nhỉ? Hay là
từ xịt đây nước. lên đến đây luôn. Tức là có một chú ở đây, chú xịt nước xuống. And the firefighter sprays lots more water onto Nước the roof. vào bát. Nó xịt nước vào bát này. Này, xịt nước vào đâu? Xịt nước vào chìa cháy. Đúng rồi, xịt nước vào đám cháy. Cháy ở đây nhé. Đúng rồi, cháy ở đây, khói lên ở đây. Soon the fire will be out and the fire engines can go home. Cả khói ở đây nhé. Đúng rồi, cháy nhà nào? Có nhà mấy nhà này cháy. Nhà nào đang cháy đấy? Đúng rồi, nhà này cháy nhưng khói thì cả mấy nhà luôn. Cả mấy nhà còn cháy. Back at the fire station, the firefighters had their rest after a long day. Cái này con mở điện Cái này mở được đấy. It's tea time. Các bác này. Look, but what's that noise? Dring, dring, dring. Em còn mở. Oh no, another fire. Off they go again. Cô chú buổi tối cũng phải đi cứu hỏa luôn. Để cháy nhiều thế nhỉ? Sao mà cháy nhiều thế?